Nếu như ông bà quả trách đó thì cô sẽ chịu tội thế cho Yến Nhi. Còn bây giờ con thỏ kìa, Yến Nhi, con thỏ dễ thương kìa, đuổi theo bắt nó cho cô liền, lập tức nhanh lên. Nhanh lên để em nó chạy bên đây, nó chạy bên đây, cho chú em nhanh lên Yến Nhi ơi. Trời đất ơi, sướng đẹp kìa, cây cũng đẹp, em cũng đẹp. Ý, hoa giả quỳ kìa, hoa giả quỳ đẹp quá. Ôi, hả quỷ già? Già nhưng còn đẹp chứ không phải như bà thịt không. Chắc mình ốm à. Cái gì hoàng thượng đâu rồi, đứng ra làng lá sớm vậy hả? Hoàng thượng đâu ai biết, tự nhiên hỏi tôi. Ngộ quá. Bà ơi, tôi giao cho bà giữ hoàng thượng đâu rồi? Đâu bà được? Kìa hoàng thượng Hoàng kìa. thượng tới rồi kìa. Dạ, con thịnh hoàng thượng. Sớm sáng. Dạ, cái gì mà đánh hoài vậy? Xin chào đại tướng bá khảo. Ba người đó. Dạ. Dặn đi dặn lại bao nhiêu lần rồi hả? Gọi hoàng thượng mãi. Nhớ gọi công tử nghe chưa? Dạ. Không thôi thì chém bay đâu. Chết, chém tay đầu sao lại hả? Bà mặt nè vô. Ôi đồ thì Đại bà đó. Con thỏ của cô đâu? Yến Nhi, anh trả xuống đây nè. Từ từ thôi. Kìa không thấy con trăng xanh, suối non reo lắng lời đàn. Khi ngàn hoa thắm tươi chim chỉ bay liễu lo, theo cùng ta Yến Nhi đừng lo lắng. Kia hồn hoa tiếp vui đời thơ. cùng gia hiền lắm muôn tháng thắm nơi chốn non. Ôi trong kia mắt ai đạp ngã lòng thầm chuối hóa tình yêu đời, nhà qua lá hồng rơi. Có đi mời nhược đến khắp nơi núi rừng tìm nơi chốn non nhà. Nào nhìn xem trên trời chim rừng lừng truyền còn quân lắm tên gì, mang về giấc phóng đi sông. Hoàng thượng ơi, Dạ, mệt quá. Nè, Dạ. cung tên của ta đâu? Trời ơi, cung tên sao hỏi em? Cung tên là phải hỏi ông này. Vậy cung tên đâu? Ai có giữ cái đó đâu, cho giữ làm gì được. Ủa? Ông Rồi, giữ. bà giữ đó. Ông giữ. Ôi gì vậy? Ông. La, con hôm này ra là ông la. Đúng rồi. Cung tên được không? Đúng rồi. Nè, bắn đi con nai kìa công tử. Con nai kìa. Không, Con nai. con thỏ Không, bên đây tôi nói bên này Con con nai. thỏ bên này. Úi da. Trời ơi. Ý có. Dạ, Trời ơi, hay quá chưa bắn thành Thấy chưa? Có đó. Nè, con này. Con này. Bên kia. Con này. Trời ơi. Gì vậy? La hoài. Công tử vào trong đi. Để bắn tên ông này bắn cho. Đó. Đi lên bắn đi. Trời ơi, tôi bắn nó tùm lum đó ta. Con bắn con giống mày cứ bắn này trúng à. Trời. Bắn. Nghe không? Bắn đi. Mắc lẽ bắn hay lắm. Ba Khảo nợ hại em mà. Ba Khảo. Bắn đi. Bắn ở đâu bây giờ? Muốn bắn đâu bắn. Bắn đâm Khảo sọc. Bắn ở đâu bây giờ? Hay là bắn dưới kia? Trời, bắn. Trời, chết rồi. Tiểu thơ à? Tiểu thơ. Tiểu thơ cái gì mà tiểu thơ? Trời đất mênh mông, tại sao không bắn cái căng ra tiểu thơ luôn mà bắn? Ông bắn đúng không? Hay là ông bắn? Chắc ông mập này bắn quá. Cầm cung là chắc ông mập này bắn. Ông bắn đúng không? Không bắn luôn. Em bắn hai em. Phải tôi bà.
Chúng tôi chỉ là những người buôn ngọc. Lúc rảnh rang thì chúng tôi vào đường săn bắt và giải khơi đó. Nhìn trang phục của tiểu thơ chắc hẳn cũng là người nơi Liêu Quốc. Dạ thưa công tử, người đoán đúng, tôi là ái nữ của đại soái Liêu Bang, Trương Hồng Loan tên gọi. Trương Hồng Loan. Gì vậy? Trương Hồng Loan. Trương Hồng Loan. Trời, chỉ tôi là Trương Hồng Loan đó. Chúc mừng bà gặp được bà nội với bà rồi. Trương Hồng Loan, ái nữ của đại soái Trương Mạc Tiến à? Công tử, tại sao người biết? Thưa tiểu thơ, vì đại soái giang danh quốc biển, khắp nơi nơi ai mà không biết. Đã vậy ông còn có một người con gái. Con gái sao nè? Con gái sao? Dạ, sắc nước hương ngả trời. Về đi công tử rồi. Về hả? Về đi. Cái gì nó tới rồi nó sẽ thế. Ta hiểu ý các người rồi. Dạ tiểu thơ ơi. Dạ. Chúng tôi đang có trên đường về Kinh Thành, hay là chúng ta đi cùng nhau cho các bạn? Đúng rồi đó chị. Dạ. Đúng rồi nè chị. Em cũng về Kinh Thành đó, đi chung với cho các bạn. Có bạn cái gì mà có bạn? Lỡ mà lão gia tôi thấy tiểu thơ tôi đi chung với mấy người á, rồi tôi bị đánh sao? Cô ơi, cô làm ơn cô qua cô trả lời cho họ đi.